Đại diện Lào tại Miss Grand All Star bất ngờ khi nhận được quà tự Việt Nam sau phần thi mặt mộc nhiều tranh cãi. Ai nấy cũng tự hào vì Việt Nam quá tình cảm. Cảm ơn bạn ngày hôm nay ở đến đây nhá. Thank you for coming here today. I don't know. I just wanted to go in to buy coffee. I see so many people, and I see the amazing bag. You see what I like, and this one is mẹ ơi give me. Yeah, mẹ ơi she give me. Cảm ơn bạn ngày hôm nay tới đây và bạn yên tâm rằng chúng tôi luôn ở bên cạnh và bảo vệ bạn. Đứng về phía bạn. Be here and support for you. Oh, thank you, sister. Thank you chị ơi. Thank you chị ơi, cảm ơn em nhá. I gonna cry. Không, không sao em, chúng tôi sẽ ở bên cạnh bạn. Support chị Hương Giang cũng như là sẽ support bạn. Tôi sẽ ở đây tới ngày 31. Sẽ xem bạn trong ngày chung kết và sẽ hô to ủng hộ bạn. I understand. I understand something. She said that she will stay here from